thưa quý vị, hôm nay có thể nói vì những cái nhu cầu y tế, vì những cái nhu cầu đời sống và sức khỏe, chúng tôi đã được sự chấp thuận của bác sĩ Michael Đào và bác sĩ Bevan đến để giúp đỡ cho quý vị, để quý vị hiểu rõ tường tận về những gì Ebola và đặc biệt một cái bệnh mới là cái bệnh truyền nhiễm hô hấp mà có thể nói tất cả các trẻ nhỏ đang bị đến bây giờ. Thế trở lại thưa bác sĩ Michael Đào, khi nào thì chúng ta có quyền nghi ngờ là chúng ta bị Ebola thưa bác sĩ? Thưa anh Trọng Đoàn và kính thưa quý vị, cái Ebola number one thứ nhất là mình phải có contact, mình biết là mình phải ở trong cái khu đó, có exposed to it. Còn tự nhiên quý vị đang ở đây một nơi mà không bao giờ có bệnh Ebola hết, rồi mình có những triệu chứng giống như là sốt, of course. First triệu chứng đầu tiên là nóng sốt, người nó ê ẩm, mình mẩy nó mỏi, muscle ache and pain, fatigue, tired. Rồi cảm thấy không muốn ăn uống, rồi sau đó 2-3 tuần sau nó hại thận và có thể damage thận, damage gan, làm cho chảy máu ra. Nó làm giết cái tế bào mà hồng huyết cầu rồi người ta chảy máu ra trong nội tạng á. Nó giống cho tự như hồi xưa anh Trọng Đoàn nhớ là cái bệnh mà nó gọi là sốt xuất huyết không? Dạ đúng, hồi nhỏ thì tôi có nghe cái đó. Ra máu rồi vậy không? Tự như vậy, nó cùng một gia đình mà. Thành ra đó là những triệu chứng như vậy. Mình ở đang cái cha gì bây giờ bác Giàu nè, mình là Michael đang ở đây nè, bị cũng nóng sốt, cũng ê ẩm mình Mỹ, chắc chắn là phải là Ebola rồi. Không phải. Chắc chắn không phải là Ebola. Có thể là sốt như thường thôi, sốt flu, cảm cúm như thường. Cảm cúm thường cũng làm cho người ta nóng sốt, cũng làm cho ê ẩm mình Mỹ, cũng làm cho mệt mỏi, cũng làm cho người ta không muốn đứng dậy đi làm việc hay là làm gì hết. It's very similar initially. Mà mình không thể concern được. Nhiều người họ tại vì worry too much. Như anh Trọng Đoàn biết á, là Michael có những bệnh nhân cái gì họ nghe tin tức nói về ung thư óc, cái họ bị nhức đầu rồi, bác sĩ tôi chắc tôi bị ung thư óc rồi. nói về ung thư ruột, cái đau bụng chút, bác sĩ Đào chắc tôi bị ung thư ruột, phải làm gì mới được. Thế bây giờ mình thì phải bị educated, là mình biết là cái bệnh nó là nguy hiểm bệnh, nhưng mà rồi mình phải biết educate là ok, nguy hiểm nhưng mà không phải là, nó chưa có phải là ở đây, nó chưa có phải là đúng vào cái khu vực đó. Nhưng mà thưa bác sĩ, đến bây giờ thì khoa học có thuốc gì để làm chặn lại cái Ebola này được không? Kính thưa quý vị, thì Ebola một con virus, thì virus đa số thì chưa có bệnh thuốc nào chữa hết. Mình chỉ chữa cái triệu chứng đó thôi. Mình chữa cái nó gọi là cái symptoms. Người ta mệt mỏi quá thì mình chữa thêm mệt mỏi, người ta nóng sốt thì chữa thêm nóng sốt, người ta thận yếu thì phải chữa cái thận, giúp cái máu thì hại cái máu thì phải chữa cái máu, truyền máu như vậy. Thì đó là. Thế bây giờ thưa bác sĩ Michael Đào, có một bệnh nhân đến với bác sĩ, đến cái trung tâm đa khoa của bác sĩ, tôi sốt, tôi bị bắp thịt, tôi tất cả những cái triệu chứng giống như là Ebola. Thì bác sĩ làm cái gì để cái chuyển tiếp của bác sĩ phải làm gì? Thì thứ nhất mình hỏi họ bị bao nhiêu ngày, họ có travel hay không, họ có đi tiểu bang nào khác, đi chơi ở ngoại quốc gì hay không. Đó là part của cái history, là cái lịch sử, cái medical history của người bệnh nhân. Mình phải hỏi hết như vậy đó. Tôi ở nhà tôi chưa bị ra khỏi quận Cam 20 năm nay hết, thì ở nhà không có làm gì hết á. Thì cái Ebola thì sẽ không có gì. Mình nghĩ là những cảm cúm thông thường trước, nếu mà cần thiết mình thấy họ nặng sick lắm. Những người lớn tuổi mà họ bị cảm cúm, họ cũng có thể những cái complication khác, những biến chứng là viêm phổi, viêm nhiễm trùng máu, thì nặng quá vẫn phải cho vào bệnh viện để mà mình theo dõi, mình chữa cái đó. Còn không nặng không gì thì mình cho thuốc về uống, rồi quan sát, quay lại 1-2 ngày sau. Kính thưa quý vị, khởi đi từ ngày 15, ông Thomas Duncan có mặt tại ở Liberia, và ông ta dự một cái đám tang, một cái đám ma chôn cất bà chị của ông ta là một người bị chết vì bệnh Ebola. Và sau đó đến ngày 29 thì ông ta lên máy bay từ Liberia đi về Hoa Kỳ. Trên đoạn đường đi thì ghé tại Brussels, là tự nhiên Bruxelles, thủ đô của nước Bỉ, và sau đó máy bay đến Washington DC, rồi đến Dallas, và ông ta về nhà ông với người bạn thân của ông ta. Thì đó, chiếc máy bay đó lại tiếp tục đi về Los Angeles. Và kính thưa quý vị, sau đến ngày 20 thì ông ta, đến ngày 24 tây thì ông ta đi vào khám bệnh, vì ông ta thấy có những cái triệu chứng là bị như bác sĩ Michael Đào vừa nói, là bị sốt, mỏi mệt người, màu ê ẩm hết trơn cả người. Và đến ngày 26 thì cái bệnh viện đa khoa ở Dallas cũng chưa cho biết rằng ông ta có dính với Ebola. Và đến ngày 26 thì ông ta không có gọi cho CDC, mà người bạn của ông ta gọi, và ông ta đến khám bệnh tại bệnh viện cũng không gọi cho CDC biết.
và sau đó thì ông trên cái đường đi cấp cứu thì ông ta ói ở trên xe, cũng giống như ông ta đã có những cái lần ói ở trong cái khu vực của ông ta ở. Ông ta có một cái sự giao tiếp gần trên 80 người tất cả, và đến bây giờ thì như quý vị thấy hình ảnh của đây là một trong những người đang mang chứng bệnh Ebola đầu tiên tại Hoa Kỳ. Và như chương trình chúng tôi dự định hôm nay với cái sự hiểu biết và của hai bác sĩ Joseph Bevan và bác sĩ Michael Dow thuộc Trung tâm Y tế Đa khoa Michael Dow sẽ giúp đỡ cho quý vị để quý vị an tâm hiểu được những gì. Hôm nay chúng tôi đi đường thì rất nhiều người hỏi Ebola, vì như quý vị biết tất cả các tin tức, các đài truyền hình đều nói về Ebola, nhưng chúng ta hãy mạnh dạn tin tưởng, vì dù sao đi nữa chúng ta cũng có những người bác sĩ họ am hiểu rất nhiều và họ hàng ngày theo sát, theo dõi tất cả những sinh hoạt trong đời sống chúng ta. Thì quý vị đến hôm nay thì quý vị đừng có quan tâm lắm, và nếu có những cái triệu chứng gì thì quý vị đi bác sĩ. Nhưng như theo lời bác sĩ Michael Dow nói thì cái khu vực này chưa có cái người nào mà bị bệnh Ebola đến, thì cái điều khó để cho chúng ta thấy rằng có cái dấu hiệu Ebola ở trong khu vực. Cảm ơn bác sĩ Michael Dow rất nhiều, and thank you so much, Dr. Joseph Bevan. You know, and we believe you, we trust you. Another hand, thêm một vấn đề này thưa bác sĩ, chắc bác sĩ đã biết rồi, là một cái bệnh mà truyền nhiễm qua đường hô hấp, và hiện nay đó đang lan truyền đến 48 tiểu bang. Hoa Kỳ là một trong những cái quốc gia mà có cái bệnh đó nhiều nhất bây giờ. Và đến bây giờ thì con số cách đây 2 ngày thì nó tới 277 người đã chính thức bị bệnh này. Và hàng ngàn người, hàng ngàn trẻ em, thưa phần lớn là bác sĩ trẻ em, nhưng trẻ em nào bị suyễn thì có bị cái đó rất nhiều. Và sáng nay thì một trẻ em 10 tuổi ở tiểu bang Rhode Island, thành phố Providence đã bị chết vì cái bệnh này. Và California cũng là một trong những cái thành phố ở tiểu bang có nằm trong danh sách những cái tiểu bang bị cái vi khuẩn đó. Thưa bác sĩ có theo dõi, có biết cái chuyện đó không thưa bác sĩ? Vâng, cái thứ anh Trọng và cái thứ quý vị, thì cái con siêu vi trùng cũng là dạng siêu vi trùng, nó gọi là enterovirus D68, D68. Thì cái con siêu vi trùng này á, nó ảnh hưởng tới cái hệ thống hô hấp, đường phổi của mình. Thì nó đặc biệt là nó làm cho người ta cũng như cảm cúm nặng vậy á, mà đa số là trẻ em. Và có trẻ em nào bệnh suyễn thì cái sức kháng thể nó xuống thấp hơn, do đó nó bị nặng hơn. Mà cái cô bé mà bị tử vong mà ở Rhode Island không phải chết vì cái con siêu vi trùng, mà chết vì cái biến chứng, họ nghĩ là biến chứng là nhiễm trùng của máu bởi một con vi trùng ngoài da là Staph aureus. Ngoài da của mình có những con vi trùng sống như này là gọi là Staph, nó sống trên da của mình, cũng như là nó mutual, là hai sự gọi là mutual giữa cơ thể mình và con vi trùng. Khi thường con vi trùng sống ở đây, sống ở da, sống ở mũi mình, sống ở miệng mình, nhưng mà nó không có hành gì hết. Đến khi người mình nó yếu đi á thì nó tấn công mình. Cũng như là hai biên giới vậy á, biên giới Lào với biên giới Việt Nam với China vậy quý vị. Việt Nam mà thấy yếu là còn Trung Cộng tấn công liền. Mình là sau cái size mà yếu, weakness là nó tấn công mình. Thì con vi trùng nó sống trên da mình cũng vậy. Khi mà người mình yếu thì nó sẽ tấn công mình. Thì cô bé đó thì có thể người bị yếu chút xíu bởi vì con siêu vi trùng nó ảnh hưởng, nó xâm nhập. Sau đó thì cái con vi trùng trong Staph nó tấn công, là nó nhập vô máu và làm nhiễm trùng máu và tử vong vì con vi trùng đó, chứ không phải với con siêu vi trùng. Thế cái nguy hiểm của cái bệnh dịch này CD468 bây giờ nó ở cái tầm mức như thế nào thưa bác sĩ? Thì thưa anh Trọng và cũng như thưa quý vị, là hiện giờ thì như anh Trọng có nói là 48 tiểu bang đã có cases. Thì of course cái này là một cái loại vi trùng mà nó truyền qua đường hô hấp, thành nó đi rất lẹ. Thì cũng như cảm cúm á, quý vị biết mà trong trường học một đứa bé bị cảm cúm là cả trường có thể bị. Cả trường là có thể. Là trong lớp học mấy đứa bé nó chơi với nhau, nó đụng đồ chơi với nhau, nó hất nhau, nó ôm nhau, nó chơi, nó đụng với nhau, nó play, nó đụng đồ nhiều là cái đó lây rất lẹ. Do đó cái đó nó truyền rất nhanh. Thí dụ mấy tháng thôi mà cả 48 triệu bang đã có case hết rồi. Thế thì thưa bác sĩ, tại vì chúng ta không còn nhiều thời giờ ngắn, thì thưa bác sĩ, nếu trong gia đình các cháu có một đứa trẻ nó phát hiện như vậy thì phải làm cái điều gì thưa bác sĩ? Kính thưa quý vị, thì cũng vậy, nếu là một cảm cúm phải đến. Cảm cúm của mình cũng chưa có thực sự cái thuốc chữa, cái mình phải đến mình chữa theo cái triệu chứng. Nóng sốt chữa theo nóng sốt, mà khó thở chữa theo khó thở, mà nó nặng quá sức thì vào bệnh viện để support, cho máy thở, cho oxygen, cho những cái tháng khí O2 để cho nó thở cho nó tốt hơn, cho nó khỏe lại hơn. Kính thưa quý vị, đó là một trong những cái vấn đề y tế mà ngày nay
chúng ta ở tiểu bang California phải đương đầu đến. Đó là lý do bác sĩ Michael Dow cũng giống như bác sĩ Rosette Bevan có mặt hôm nay. Và quý vị đừng rời máy, chúng tôi sẽ trở lại với quý vị trong giây lát.